Sau sự kiện Mậu Thân năm 1968 và chiến dịch càn quét Apache Snow năm 1969 với đỉnh điểm là trận đồi thịt băm Hamburger Hill, các đơn vị quân giải phóng đã phải gánh chịu thương vong nhiều hơn hẳn so với những năm trước đó. Thậm chí đã có ý kiến trong giới lãnh đạo quân giải phóng cho rằng nên giải tán các đơn vị cỡ sư đoàn, quay trở về lối đánh cấp trung đoàn trở xuống. Quân giải phóng buộc phải tránh giao tranh lớn tại miền Nam, rút lui về các chiến khu tại vùng nông thôn, miền núi hoặc ẩn náu ở bên kia biên giới Lào và Campuchia. Giai đoạn này, mặc dù chiến tranh tàn phá kiệt quệ đối với lực lượng chính quy, Hà Nội vẫn phải tìm mọi cách bổ sung tăng cường, đưa quân vào đồng bằng sông Cửu Long để chi viện cho các đơn vị địa phương đang bị suy giảm nghiêm trọng, khiến lực lượng bộ đội hành quân từ miền Bắc vào tăng dần tỷ lệ tại khu vực này. Tuy nhiên, lực lượng dự kiến phải mất ít nhất từ 1 đến 2 năm mới có thể hồi phục lại được như trước.